Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của tôi hoặc là TikTok. Dù sao cũng chào nhé. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn tạo một bản ghi NDF bằng cách tinh chỉnh vùng nhớ trên thẻ RFID. Trước khi đi vào thực hành, mình sẽ giải thích ngắn gọn về công nghệ RFID hay còn gọi là Radio Frequency Identification, nhận dạng qua tần số vô tuyến. RFID là một công nghệ cho phép chúng ta nhận diện và theo dõi đối tượng bằng sóng vô tuyến. Trong hệ thống RFID có hai thành phần chính, một thẻ RFID và một đầu đọc RFID. Thẻ RFID có thể là thẻ cứng hoặc nhãn dán, và bên trong nó có chứa một con chip nhỏ cùng một anten để phát sóng. Khi thẻ này nằm trong phạm vi hoạt động của đầu đọc RFID, nó sẽ phản hồi lại tín hiệu từ đầu đọc và cung cấp thông tin của nó, chẳng hạn như mã định danh duy nhất hoặc dữ liệu khác được lưu trữ trên chip. Công nghệ này hoạt động dựa trên nguyên tắc truyền và nhận sóng vô tuyến, không cần tiếp xúc trực tiếp. Điều này giúp RFID có nhiều ưu điểm vượt trội so với mã vạch truyền thống, vốn yêu cầu phải quét trực tiếp và ở khoảng cách gần. Công nghệ RFID có thể được ứng dụng vào thanh toán, quản lý thông tin, căn cước công dân mới là một ví dụ áp dụng trong IoT như cửa khách sạn. Ngoài ra còn rất nhiều ứng dụng khác. Trước khi chúng ta đi vào chi tiết về cách ghi dữ liệu vào thẻ RFID, mình muốn nói qua về một khái niệm rất quan trọng khi làm việc với NFC, đó là NDAF-EF hay NFC Data Exchange Format, là một định dạng dữ liệu chuẩn được sử dụng để trao đổi thông tin giữa các thiết bị NFC. Nói đơn giản, đây là cách mà chúng ta định dạng dữ liệu khi muốn gửi hay nhận thông tin từ các thẻ hoặc thiết bị NFC. NDF cho phép chúng ta lưu trữ nhiều loại dữ liệu khác nhau trên thẻ NFC, từ những đoạn văn bản ngắn, URL, cho đến các dữ liệu phức tạp hơn như vCard hoặc thông tin ứng dụng. Vậy, tại sao chúng ta cần sử dụng NDF khi làm việc với các thẻ MC hay RFID? NDF cung cấp cho chúng ta một cách chuẩn hóa để lưu trữ và trao đổi dữ liệu. Nếu không có NDF, mỗi nhà sản xuất có thể sử dụng một cách lưu trữ riêng. Điều này sẽ khiến các thiết bị khác khó có thể đọc được thông tin từ thẻ. Nhờ có sự chuẩn hóa này, mà khi điện thoại quét được thẻ RF có NDF, nó có thể mở ứng dụng liên quan đến nội dung trong thẻ. Bây giờ, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cấu trúc của một bản ghi NDF. Để dễ hình dung, một bản ghi NDF giống như một gói dữ liệu được sắp xếp theo một cách rất cụ thể, và mỗi phần của gói dữ liệu đó đều có vai trò riêng. Đầu tiên là phần header của bản ghi NDF. Trong header có một vài bit rất quan trọng mà mình muốn giải thích chi tiết. Bit này cho biết đây có phải là bản ghi đầu tiên trong chuỗi dữ liệu hay không. Nếu nó được bật, nghĩa là bản ghi này là bản ghi đầu tiên. Bit này báo hiệu rằng đây là bản ghi cuối cùng trong chuỗi. Nếu được bật, nó đánh dấu kết thúc của chuỗi bản ghi NDF. Bit này chỉ ra rằng bản ghi hiện tại có bị chia thành nhiều phần không. Nếu có, dữ liệu của bản ghi này sẽ được tách ra thành nhiều đoạn. SR. Nếu bit này được bật, bản ghi NDAF sử dụng định dạng ngắn gọn, tức là kích thước của payload chỉ dùng 1 byte để xác định độ dài. Bit này cho biết có phần ID trong bản ghi hay không. Nếu bật lên, sẽ có thêm một trường ID trong bản ghi. TNF, Tame Format. Đây là trường định dạng loại dữ liệu, giúp xác định loại thông tin mà bản ghi đang lưu trữ. Ví dụ, dữ liệu có thể là văn bản, URI hay thậm chí là dữ liệu MIME. Tiếp theo là các trường độ dài, Type Length, Payload và ID Length. Type Length. Trường này lưu trữ độ dài của phần type, tức là loại dữ liệu mà bản ghi đang chứa. Payload Length. Đây là trường quan trọng vì nó cho biết độ dài của phần dữ liệu thực tế, chính là nội dung mà chúng ta muốn truyền tải. Nếu bản ghi là short record thì độ dài của payload sẽ chỉ dùng 1 byte,
còn nếu không thì dùng 4 byte. ID length. Trường này chỉ xuất hiện nếu bit trong header được bật. Nó lưu trữ độ dài của ID dùng để định danh bản ghi này trong chuỗi dữ liệu. Cuối cùng là các trường type out of a payload. Type, trường này chứa loại dữ liệu giúp xác định kiểu dữ liệu mà chúng ta đang làm việc. Ví dụ, một bản ghi có thể là một đoạn URL, văn bản hoặc thông tin liên hệ. ID, trường ID là một định danh duy nhất cho bản ghi này. Điều này giúp các thiết bị hoặc ứng dụng nhận biết từng bản ghi cụ thể trong chuỗi bản ghi NDF. Payload, đây là phần quan trọng nhất của bản ghi NDF, chứa dữ liệu thực tế mà chúng ta muốn truyền tải. Ví dụ, nếu chúng ta muốn ghi một URL, thì URL đó sẽ nằm trong phần payload này. Trước khi chúng ta ghi dữ liệu NF vào thẻ, mình sẽ giải thích một chút về cấu trúc vùng nhớ của thẻ MIFARE 1KB, vì việc hiểu rõ vùng nhớ của thẻ sẽ giúp bạn biết được cách dữ liệu được lưu trữ và làm thế nào để ghi chính xác. Thẻ MIFARE 1KB được chia thành 16 sector, mỗi sector gồm 4 block, mỗi block chứa 16 byte dữ liệu. Block 0 trong sector 0 chứa UID của thẻ, tức là mã nhận dạng duy nhất. Block 1 và 2 là những block mà chúng ta có thể sử dụng để lưu trữ dữ liệu, ví dụ như bản ghi NDF. Block 3 của mỗi sector là trailer block, chứa các khóa bảo mật. Mặc định khóa key A và key B là 0NFFF cho tất cả các sector. Các byte khác trong trailer block chứa access bits cho phép chúng ta điều chỉnh quyền truy cập cho từng sector. Thẻ MIFARE Ultralight có cấu trúc vùng nhớ đơn giản hơn so với thẻ MIFARE 1KB. Nó được chia thành 16 page, mỗi page chứa 4 byte dữ liệu. Tổng cộng tới 64 bytes. Page 0 đến 3 chứa các thông tin hệ thống như UID và các tham số cài đặt của thẻ. Page 4 trở đi là các page dữ liệu mà chúng ta có thể ghi vào, thường dùng để chứa các bản ghi N and F. Một điểm đặc biệt của thẻ MIFARE Ultralight là không có các block trailer như trên thẻ MIFARE 1KB. Điều này khiến nó dễ ghi dữ liệu hơn vì không cần phải xác thực bảo mật trước khi ghi. Đây là demo bằng Arduino Uno và module RC522. Code được phát triển trên nền tảng Platform.io.